Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái bài test nho nhỏ liên quan đến 3 cái loại kỹ năng của sĩ quan mà mình rất lấn cấn trong mấy ngày hôm nay rồi. Đó chính là cái kỹ năng đầu tiên của anh chàng Svalin, kỹ năng tăng sát thương của đòn đánh thường. Kỹ năng thứ hai là tăng 15% sát thương của bất kỳ một cái sĩ quan nào. Đó, đây là 15% sát thương này. Và cái kỹ năng thứ ba là tăng cường về hỏa lực, 20% hỏa lực. Đó. Thì khi chúng ta học các kỹ năng này cho các sĩ quan thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đối với việc gây ra sát thương của đơn vị và gây ra sát thương của sĩ quan. Đó chính là cái câu trả lời của trong video clip ngày hôm nay. Các bạn hãy theo dõi cái phần test ở phía sau nhé. Rồi thì cái đoạn test mình sẽ không sâu về cái phần các đơn vị tham gia đấm nhau nữa, mà thay vào đó thì mình sẽ chụp lại cái chiến báo để chúng ta có thể xem một cách nó chi tiết và nó dễ dàng hơn rất là nhiều. Cái loại hình test đầu tiên là mình sẽ dùng một đơn vị bộ binh để đấu với đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Trên đơn vị bộ binh thì mình sẽ triển khai Bạch Lang, còn trên đơn vị SH thì mình sẽ không có một cái đơn vị sĩ quan nào cả, để nó giảm thiểu tối đa cái tác động của mục tiêu. Rồi trong 3 cái phần test thì mình sẽ test lần lượt là Bạch Lang học cái kỹ năng tăng sát thương của đòn đánh thường của Svalin là 30%. Sau đó mình sẽ thay bằng tăng sát thương 15%. Và cái thứ ba là tăng hỏa lực 20%. Đó, và mỗi một bài test thì mình sẽ thực hiện 3 lần và lấy mức bình quân trung bình để có thể có một con số tương đối nhất. Thế thì ở đây chúng ta sẽ có một cái mô típ để đọc các chiến báo. Ở đây mình có 3 loại chiến báo tấn công vào 3 cái thời khắc khác nhau. Thì có thể là nó sẽ khác nhau về số lượng đơn vị giết được, nhưng cái này mình không cần quan tâm nhiều. Thay vào đó là mình sẽ quan tâm về cái số lượng sát thương gây ra của đơn vị và số lượng sát thương gây ra của sĩ quan. Thế thì trong trường hợp đầu tiên, Bạch Lang được gắn với cái kỹ năng là tăng sát thương của đòn đánh thường 30%. Thì trong cả 3 lần test, cái kỹ năng của Bạch Lang khi phát nộ chỉ gây ra được 4,93 triệu sát thương. Trong khi đó thì đòn đánh thường, tức các phát bắn từ đơn vị bộ binh, nó gây ra là 10,8 triệu, 12,1 triệu, 13,1 triệu. Và mình tính trung bình bình quân của cả 3 cái lượt này vào chia cho 3 là 12 triệu. Còn cả 3 cái lượt mà mình tính của sĩ quan thì nó vẫn chỉ là 4,93 triệu, bởi vì nó không thay đổi. Vẫn là sát thương gây ra từ kỹ năng của sĩ quan vẫn là như vậy. Vậy là tổng trung bình là 16,93 triệu trong 3 cái lượt test. Lượt test thứ hai là mình sẽ test về khả năng gây ra sát thương khi mình học kỹ năng tăng 15% sát thương. Thì chúng ta có thể nhìn thấy ngay, so sánh với cái chiến báo lần trước, là sát thương kỹ năng sĩ quan đã có sự thay đổi. Thay vì là 4,93 triệu thì bây giờ chúng ta sẽ có là 5,56 triệu. Là do cái 15% này gây ra. Và mình kỳ vọng là 15% này nó cũng ảnh hưởng đến đòn đánh thường hay không, thì chúng ta sẽ cùng xem. Mình kiểm thử 4 lượt. Tại sao mình lại làm 4 lượt? Là bởi vì lượt đầu tiên mình kiểm thử nó chỉ có 2,49 triệu sát thương của đơn vị thôi. Mình đoán rằng là mình kéo cái đơn vị lùi lại quá sớm khi mà sĩ quan nó vừa tung ra kỹ năng, thành ra là cái phần sát thương này nó không được cao, hoặc là nó bị ảnh hưởng bởi độ chính xác của các phát bắn từ đơn vị bộ binh. Thế cho nên mình quyết tâm kiểm thử thêm 3 cái lượt nữa và lấy bình quân trung bình chia cho 4. Vậy là cái bài test của mình nó sẽ là 3,76 triệu của sát thương của đòn của đơn vị
sau đó cộng với sát thương của sĩ quan thì nó sẽ thành tổng sát thương trung bình là 9,32 triệu. So với cái bài test ở bên trên là triển khai cái kỹ năng học 30% đòn tấn công thường thì nó sẽ là 16,93 triệu. Ok. Rồi, đến trường hợp thứ ba là mình sẽ thay cái kỹ năng tăng sát thương 15% bằng cái kỹ năng tăng hỏa lực 20%, bởi vì có rất nhiều người vẫn còn nghi ngờ về cái chỉ số giữa sát thương và hỏa lực. Nhiều người ta thích hỏa lực hơn cho nên là học kỹ năng về hỏa lực, nhưng chúng ta hãy cùng xem. So với phần tăng sát thương 15% thì khi chúng ta học kỹ năng tăng về hỏa lực 20% thì sát thương của sĩ quan nó chỉ là 5,18 triệu so với 5,56 triệu của trường hợp 15% sát thương bên trên. Như vậy là chúng ta đã thấy được rằng là khi chúng ta đổi kỹ năng sang học về tăng cường hỏa lực 20% thôi, nó rất lớn, nó lớn hơn cái con số 15%, nhưng đổi lại là sĩ quan của chúng ta nó gây ra được lượng sát thương ít hơn rất nhiều so với 15% về sát thương anh em ạ. Đây, mình cũng thực hiện 5 lần test để phòng ngừa trường hợp nào nó bị sai, bởi vì trong trường hợp đầu tiên là mình không bị mất một đơn vị nào cũng như là không tiêu diệt đơn vị nào của đối phương cả. Nhưng mà các trường hợp sau thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái sự biến động nó thay đổi ở một mức độ gọi là ổn định. Ok. Đó, thì ở đây chúng ta sẽ thấy ngay cái tình huống nếu như chúng ta cộng trung bình thì là nếu như cộng trung bình chia trung bình của 4 trường hợp này ra thì sẽ là 4,54 triệu sát thương của đơn vị cộng với 5,18 triệu sát thương của sĩ quan thì chúng ta sẽ có là tổng sát thương trung bình là 9,72 triệu. So với 9,32 triệu ở bên trên thì có thể là nó sẽ dôi ra được một chút. Đấy, dôi ra được một chút. Cái này dôi ra này thì mình nghĩ là nó đến từ cái sự khác biệt của đơn vị, của sát thương của đơn vị. Đó, thì cái này có lẽ nếu như các bạn có thể kiểm chứng thêm bằng cách là tự mình thực hiện các bài test ở ngay trong cái tài khoản của các bạn để liệu xem rằng cái việc sát thương của đơn vị này nó sẽ thay đổi như thế nào. Bởi vì xin lưu ý là mỗi một phát bắn của đơn vị nó bị ảnh hưởng bởi độ chính xác, cho nên với 4 lượt test nó sẽ không phản ánh đầy đủ cái khả năng của cái kỹ năng đến từ hỏa lực hoặc đến từ sát thương, mà chúng ta có thể cần phải test nhiều hơn. Thì cái này anh em có thể thực hiện test để cho mình biết kết quả. Tuy nhiên nhìn về mặt sát thương kỹ năng của sĩ quan thì chúng ta sẽ thấy cái sự biến đổi nó rất rõ rệt. Ok, thì đây là cái bài đầu tiên mình thực hiện test ở trên một cái đơn vị bộ binh, bởi vì đơn vị bộ binh có tốc độ bắn nó cũng khá là nhanh, thì mình mong muốn để xem là cái đòn bắn thường 30% nó ảnh hưởng như thế nào. Nhưng anh em có thể nhìn thấy ngay là cái kỹ năng cộng 30% sát thương của đòn bắn thường nó ảnh hưởng như thế nào nếu như chúng ta càng chiến đấu lâu ở trên chiến trường. Ok. Rồi, trong trường hợp thứ hai mình sẽ đổi bài sang pháo. Pháo là một cái đơn vị mà có thời gian tải đạn khá là lâu, nó phải lên đến hơn 3 giây. Thì mình mong muốn là trong cái quãng thời gian mà đợi cái quả đạn pháo nó được tải lại thì xem liệu rằng cái kỹ năng mà gây sát thương từ đòn đánh thường nó có hiệu quả hay không nhé. Thế thì ở đây chúng ta cũng có 3 cái chiến báo, và 3 cái chiến báo này đều được thực hiện ở trên đơn vị pháo của Đảng Trật tự và triển khai trên sĩ quan là Antonia Shevchenko, cũng vẫn với đơn vị SH thôi. Rồi, trong trường hợp đầu tiên với việc là Antonia của mình chỉ học kỹ năng cộng 30% đòn đánh thường, tức là cái quả bắn thường của pháo ấy, thì mình thấy rằng là gì? Cái lượng sát thương mà pháo binh gây ra so với lượng sát thương bộ binh gây ra nó thấp hơn rất nhiều. Cái này điều này dễ hiểu hơn, bởi vì tốc độ tải đạn của pháo nó chậm hơn tốc độ tải đạn của bộ binh, mình có thể dễ hiểu ngay. Rồi, lượng sát thương từ sĩ quan gây ra là 6,58 triệu, đồng bằng nhau trong cả 3 trường hợp. Đó, và cả 3 trường hợp thì đơn vị pháo binh của mình gây ra lượng sát thương như thế này. Mình cũng tính bình quân trung bình thôi, và tổng lượng sát thương bình quân trung bình là 12,95 triệu trong trường hợp Antonia Shevchenko của mình học kỹ năng tăng 30% sát thương của đòn đánh thường nhá. Rồi, trong trường hợp thứ hai mình kiểm thử với tình huống là tăng 15% sát thương. Đấy.
Thì cái kỹ năng tăng 15% sát thương chúng ta có thể nhìn thấy ngay là cái sát thương kỹ năng sĩ quan của mình nó đã tăng lên. Thay vì là 6,58 triệu như trong trường hợp kiểm thử trước thì bây giờ nó sẽ là 7,46 triệu. Và nếu như chúng ta càng xuất hiện nhiều tần suất cái xuất hiện mà kỹ năng sĩ quan nhiều hơn thì cái sát thương này nó sẽ càng nhiều, được chưa? Trong khi đó thì lượng sát thương của đơn vị gây ra nó vẫn là 6,69 triệu, 5,15 triệu và 6,18 triệu. Thế thì chúng ta sẽ nhìn thấy ngay là so với cái việc tăng 30% sát thương đòn đánh thường vào các đơn vị pháo binh, cảm giác rằng nó không hiệu quả bằng những đơn vị về có tốc độ bắn nhanh, đúng không ạ? Bởi vì mình nhìn thấy rằng là 6 triệu và 6,37 triệu nó chênh nhau một cái quãng nó không lớn. Đấy, cái này nó có thể vùi lấp được bằng cái phần là độ chính xác của các phát bắn và thời gian tải đạn của đơn vị thực hiện đòn bắn. Đó, thì lên là nhìn cái này thì mình đánh giá không cao về cái sự chênh lệch. Okay. Đấy, và chênh lệch cuối cùng trung bình bình quân nó sẽ đến từ kỹ năng của sĩ quan là chính. Cho nên là tổng là 13,47 triệu, trong khi đó là đòn bắn thường là đã là 12,95, có thể xấp xỉ là 13 triệu rồi. Còn đây là xấp xỉ 13,5 triệu, tức là chênh nhau khoảng độ 500.000 thôi. Trong trường hợp tiếp theo là mình học kỹ năng tăng hỏa lực 20% thì chúng ta cũng vẫn thấy được rằng là gì? Khi mình cộng hỏa lực 20% vào đơn vị pháo của sĩ quan thì cái lượng sát thương đơn vị và lượng sát thương sĩ quan gây ra nó cũng sẽ có sự thay đổi. Trong đó là lượng sát thương sĩ quan nó giảm đi rất rõ. Thay vì là 7,46 triệu thì bây giờ chỉ còn 6,91 triệu thôi. Nó cũng vẫn hơn cái trường hợp mà tăng đòn đánh thường, được chưa? Đấy, đòn đánh thường chỉ là 6,58 triệu. Còn đòn hỏa lực thì nó sẽ cộng thêm vào đòn tấn công của sĩ quan, nó sẽ thành 6,91 triệu. Trong khi đó thì lượng sát thương từ đơn vị nó vẫn vậy thôi, nó xê dịch là từ 4 triệu đến 7 triệu và tính bình quân nó là 6,12 triệu. Như vậy có nghĩa rằng là cái firepower này nó được 20%, nó sẽ lớn, nó sẽ cộng cho cái viên đạn của chúng ta thêm cái phần hỏa lực thêm nhiều hơn một chút, nhưng cái sự nhiều hơn này nó không chênh lệch lớn lắm giữa các bài test, giữa cả ba bài test này. Như vậy là rằng là gì? Cái kỹ năng tăng sát thương của đòn tấn công thường nó chỉ có hiệu quả đối với những đơn vị mà có tốc độ bắn nhanh. Đó, tốc độ bắn càng nhanh thì cái lượng sát thương từ viên đạn thường này nó ảnh hưởng rất lớn. Nhưng nếu những đơn vị mà phụ thuộc chủ yếu vào kỹ năng của sĩ quan để gây ra sát thương thì cái kỹ năng của anh chàng Svalin này sẽ không có tác dụng đối với những sĩ quan đó. Mà thay vào đó chúng ta nên học những kỹ năng tăng về sát thương. Ví dụ như là tăng sát thương 15% hoặc tăng sát thương 20%. Ok. Còn nếu như chúng ta muốn có độ cân bằng giữa phần tấn công của đơn vị cũng như tấn công của sĩ quan thì các bạn có thể lựa chọn về cái kỹ năng tăng về hỏa lực. Đó chính là cái nội dung mấu chốt của cái bài test này. Thì hy vọng là thông qua cái bài test này chúng ta đã có một cái nhãn quan để mình có thể tự lựa chọn xem là cái sĩ quan này mình sẽ học kỹ năng nào đối với đơn vị nào. Đó, cái này là cái cực kỳ quan trọng, chứ đôi khi cái chỉ số nhìn rất lớn như thế này nhưng sự ảnh hưởng, cái tác động ảnh hưởng của nó đến đơn vị mà bạn đang dùng liệu rằng nó có ổn không. Ok. Đó, rồi có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip test lần sau. Và nếu như anh em có những cái bài test gì cần thực hiện thì có thể đưa cho mình ở trên diễn đàn Discord hoặc là Zalo hoặc là trên fanpage của Facebook. Ok, rồi hiện tại thì mình sẽ để lại cái đường link của Zalo ở trong cái cuối video này. Thì anh em có thể quét cái mã vạch của Zalo để tham gia vào diễn đàn của mình. Mình có tạo thêm một cái kênh kết nối giữa anh em với nhau trên Zalo để dành cho những người chơi của Việt Nam. Còn những anh em mà chúng ta có dùng Discord thì các bạn cũng có thể sử dụng cái diễn đàn Discord. Mình vẫn chăm sóc cho cả 3 nền tảng nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.